Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Nam thần học bá lạnh lùng gửi ảnh cơ bụng cho tôi nữa rồi. Tôi thật sự không kiềm được. Cậu ấy có biết gửi nhầm người rồi hay không ta? Hay là cố tình gửi cho tôi? Ảnh cơ bụng. So với 6 tấm trước, tấm này góc chụp đỉnh hơn hẳn. Thậm chí còn là một video. Góc máy từ trên cao chụp xuống. Cởi chân phần thân trên. Bên dưới lớp cơ rắn chắc. Đường gân xanh nổi lên từ hông uốn lượn đến bụng dưới. Trong khung hình cuối cùng của ảnh động, đột nhiên dùng lực siết chặt, biến mất vào trong chiếc quần thể thao màu xám rộng thùng thình. Đáng tiếc thật đấy. Tôi nuốt nước bọt không kiềm được. Sợ họa tranh phát hiện gửi nhầm người rồi thu hồi. Tôi vội vàng lưu về máy. So với lần đầu nhận ảnh 7 ngày trước, kinh ngạc bao nhiêu. Giờ tôi đã quen tay thành thạo bấy nhiêu. Mở ảnh ra, phóng to. Sau đó dừng lại ở phần bụng dưới của họa tranh. Ở đó có một nốt ruồi đỏ. Rất gợi cảm, trông rất muốn hôn thử. Tôi không nhịn được mà nuốt nước bọt. Trên đời này làm gì có ai đạp trúng gu tôi dữ vậy. Làn da trắng lạnh, sống mũi cao, môi mỏng. Lúc mặc quần áo thì mặt lạnh lùng. Cởi áo ra thì thân hình này. Y như một yêu tinh nam hớp hồn người khác. Đáng tiếc yêu tinh này không thuộc về tôi. Kiểu như các yêu nữ trong Tây Du Ký thu hút Đường Tâm Tạng vậy. Quyến rũ cực style. Anh ấy, không những không thuộc về tôi. Họa tranh căn bản không biết tôi là ai. Tôi và họa tranh không cùng chuyên ngành. Phòng học cũng cách xa nhau. Tôi đơn phương trúng tiếng sét ái tình với họa tranh. Nhưng tôi là người tính hơi chuột nhát gan các bạn à. Chỉ dám như con lén lút theo dõi cậu ấy. Tiện thể nhặt chút đồ cậu ấy đánh rơi. Họa tranh cái gì cũng tốt. Chỉ là hơi đáng trí. Có lần còn đánh rơi cả chục triệu tiền mặt. May mà tôi thích theo dõi cậu ấy. Nếu không thì người khác đã nhặt được rồi. Kết quả là mới theo dõi được 1 tháng thì nghỉ hè. Cuối cùng cũng qua được kỳ nghỉ. Tôi lại bỏ ra 10.000. Mua được thời khóa biểu kỳ mới của họa tranh. Dựa theo đó chọn môn học giống cậu ấy. Người bán thông tin cho tôi là người tôi kết bạn trên tường ký túc xá. Rất đáng tin. Họa tranh là kiểu người nổi tiếng khó gặp trong trường. Tôi có thể theo dõi được họa tranh hoàn toàn nhờ người đó. Ngay cả WeChat cũng là. Ngay chọn môn học, tình cờ gặp họa tranh nên tâm trạng rất tốt. Tôi đã add cả nhóm bạn trong tổ học. Miễn cưỡng mới vào được danh sách bạn bè của cậu ấy. Dù sao thì tôi cũng là một cuồng yêu đơn phương. Không ai muốn bị một kẻ như thế nhớ thương cả. Tôi nhìn chằm chằm khung chat. Phía bên kia luôn hiển thị đang nhập tin nhắn. Hiện rồi lại biến mất, rồi lại hiện ra. Đã liên tục 7 ngày. Cứ gửi nhầm ảnh cơ bụng cho người tôi như vậy. Ai mà không thấy xấu hổ. Vì thế tôi chủ động. Chào bạn, bạn biết bạn lại gửi nhầm người rồi chứ? Chắc là đủ lịch sự, đủ nhã nhặn, đủ bình thường nhỉ. Phía họa tranh không còn hiển thị đang nhập nữa. Một lúc sau, cậu ấy trả lời bằng một icon lườm nguyết. Xa cách, lạnh lùng. Quả nhiên bị tôi đoán trúng rồi. Sợ cậu ấy ngượng. Tôi vội nói không sao đâu. Tôi sẽ cứ coi như chưa từng thấy gì cả. Lần này họa tranh phản hồi rất nhanh. Cả tuần rồi đấy. Cậu không định hỏi tôi là gửi cho ai à? Hỏi thế thì quá bất lịch sự còn gì. Tôi rất tinh tế mà, họa tranh. Đây là chuyện riêng của bạn. Không sao cả. Họa tranh không trả lời nữa. Xóa bỏ tình huống ngượng ngùng. Tôi lăn một vòng trên giường. Trên đời này, sao lại có người tâm lý như tôi cơ chứ? Nghĩ vậy tôi lật dậy. Chạy xuống tầng hầm. Mở cuốn sổ tay trên bàn. Viết, ngày 16 tháng 05 năm 2025. Họa tranh lại gửi ảnh cơ bụng cho con gái khác. Sao cậu ấy có thể lẳng lơ thế nhỉ? Không thể tự quản lý bản thân à? Đã vậy thì, nhốt cậu ấy lại thôi. Nhưng nhốt lại thì họa tranh nhất định sẽ giận hơn nữa. Làm sao để cậu ấy không nổi giận đây? Phiền thật đấy. Viết xong, tôi lật lại trang nhật ký trước. Chợt phát hiện kỳ học này khai giảng đến giờ. Tôi vẫn chưa theo dõi họa tranh lần nào. Dạo này tôi bận giúp Thanh Mai Trúc Mã Giang Trạch. Làm cái câu lạc bộ đua xe của cậu ta. Đến mức lơ là chuyện quan trọng như vậy. Tôi vội đăng nhập mạng xã hội phụ. Định tìm anh bạn kia mua lịch trình ngày mai của họa tranh. Kết quả là vừa đăng nhập. Điện thoại đã reo liên tục. Tôi mở khung chat ra xem. Tin nhắn đầu tiên từ 11 ngày trước. Nhã Uyên ơi, cậu còn đó không? Khai giảng rồi này. Còn cần lịch trình của họa tranh không? Lịch của họa tranh hot lắm đó. Cậu không cần thì tôi bán cho người khác nha. Gì thế, 4 ngày rồi chưa trả lời. Là không cần nữa sao? Nhã Uyên, hôm nay tôi bắt gặp họa tranh đang tập gym. Dáng người đỉnh thật luôn. Tôi chụp lén được một tấm, cậu có muốn xem không? 5.000, Nhã Uyên à, thôi không lấy tiền nữa, có muốn xem không? Nhã Uyên,
Không trả lời tin nhắn là dạo này bận à? Nhã Uyên, hay là cậu thấy lịch trình của họa tranh giá 10.000 là mắc quá? Vậy 1.000 thì sao? Sao vẫn chưa trả lời? Đã bao nhiêu ngày rồi chứ? 1.000 mà cậu cũng tiếc à? Hình mèo buồn. JPG tin nhắn gần nhất 23 giờ 21 phút hôm qua. Nhã Uyên, chẳng lẽ cậu hết thích họa tranh rồi? Mới có bao lâu đâu chứ? Mà đã buông tay sớm vậy sao? Tôi vội trả lời không phải. Gần đây tôi bận chút chuyện thôi. Lịch trình ngày mai của họa tranh còn bán không? Phía bên kia trả lời ngay, Nhã Uyên, cuối cùng cũng chịu REP rồi. Nhã Uyên, không bán nữa. Cậu căn bản không thích họa tranh thật lòng. Tôi thích, tôi thật sự thích mà. Nhã Uyên, vậy nói xem cậu thích điểm nào ở cậu ấy. Tôi sững lại. Người này có thể lấy được lịch trình của họa tranh, còn lén chụp ảnh tập gym. Chắc chắn là người thân cận bên họa tranh. Tôi không thể nói với hắn là tôi mê mặt vào thân thể của họa tranh. Không chỉ muốn ngủ với cậu ấy mà còn muốn nhốt lại nữa. Hắn chắc chắn sẽ phát hiện tôi là kẻ biến thái, rồi báo cho họa tranh để gọi cảnh sát bắt tôi. Tôi hít sâu một hơi, ngón tay gõ nhanh. Thích cậu ấy vì chân dài dáng chuẩn, đẹp trai lại còn đẹp trai nhà có điều kiện nữa. Lý do này quá hợp lý rồi. Dù sao thì không có cô gái nào không mê trai đẹp nhiều tiền cả. Thế nhưng phía bên kia hình như không hài lòng với câu trả lời đó. Mãi chẳng thấy trả lời gì. Tôi thăm dò, chào cậu, còn đó không, bán được không? Nhã Uyên, 100, không phải lúc trước là 1.000 à? Nhã Uyên, giờ là 100, cậu mua không? Ác vậy ba, 100 luôn sao? Tôi nghiến răng chấp nhận. Số tiền này bỏ ra quá xứng đáng. Chiều hôm sau, tôi lén theo dõi họa tranh đến thư viện. Tôi thích nhất những nơi đông người như vậy, vì rất khó bị họa tranh phát hiện. Cậu ấy chọn một chỗ gần cửa sổ. Tôi ôm sách cao che mặt, lén nhìn cậu ấy. Hôm nay họa tranh trông rất khác. Ánh nắng chiếu nghiêng qua cửa sổ rọi lên mặt cậu. Bình thường cổ tay cậu ấy trống trơn. Hôm nay lại đeo một chiếc Patek Philippe, còn cố tình để lộ ra ngoài. Thư viện rất yên tĩnh, chỉ nghe tiếng lật sách sột soạt. Ngồi một lúc tôi bắt đầu gật gù. Mơ màng nghe thấy tiếng nghiến răng nghiến lợi. Ai đó khẽ gõ lên bàn tôi. Tôi mở mắt. Họa tranh đang ngồi xổm bên chân tôi. Gương mặt siêu đẹp trai của cậu đột ngột xuất hiện trước mặt làm tôi luống cuống ngả người ra sau. Lắp bắp, có chuyện gì sao? Họa tranh chỉ vào quyển sách trong tay tôi. Quyển này thư viện chỉ còn một bản thôi. Có thể cho tôi mượn xem một lát không? Tôi nhìn chằm chằm môi cậu. Không nghe rõ cậu nói gì. Chỉ biết cậu đang ở rất gần tôi. Môi cậu trông thật mềm, thật muốn hôn. Người cũng thơm nữa. Mùi hương sang trọng. Họa tranh đặt tay lên bàn, chống cằm. Ngước nhìn tôi. Ánh mắt lạnh lùng. Được chứ, giọng thật quyến rũ. Tôi không kìm được nuốt nước bọt. Tất nhiên là được rồi. Họa tranh nhận sách rồi đứng dậy. Tôi nhìn nghiêng khuôn mặt cậu. Chắc nhận sách xong là cậu sẽ đi nhỉ? Bỗng soạt một tiếng. Họa tranh kéo ghế ra, ngồi xuống ngay bên cạnh tôi, cách một chỗ. Tim tôi đập thình thịch. Thấy tôi vẫn nhìn mình. Họa tranh quay đầu lại. Giọng lạnh, Giang bạn học. Cậu có gì muốn nói với tôi sao? Không có. Tôi lập tức quay mặt đi. Dùng tay che mặt. Đây là lần đầu tiên tôi được ở gần họa tranh đến vậy. Mùi hương trên người cậu cứ lượn lờ, khiến tôi miệng khô lưỡi đắng. Mặt nóng bừng. Giang bạn học. Hôm nay cậu ấy gọi tôi lần thứ 3 rồi. Thật dễ nghe. Nếu trói cậu lên giường thì chắc giọng còn dễ nghe hơn nữa. Tôi hít sâu một hơi, sợ bị họa tranh phát hiện suy nghĩ biến thái. Mỉm cười, có chuyện gì vậy? Họa tranh nhìn tôi. Vẫn dáng vẻ tôi thích nhất. Lạnh lùng, xa cách. Nhưng cơ thể hơi nghiêng về phía tôi. Yết hầu chuyển động. Cậu thật sự không có gì muốn nói với tôi sao? Tôi nghiêm túc, là ảnh cơ bụng đúng không? Tôi vội vàng giải thích. Họa bạn học, mấy tấm ảnh đó tôi thật sự xem như chưa từng thấy gì cả, yên tâm nhé. Họa tranh hình như không vui lắm. Tôi không nói cái đó. Tôi ngơ ngác. Không phải cái đó thì còn cái gì nữa? Họa tranh nhìn tôi vài giây. Đột nhiên đứng dậy, ra đây một chút, tôi có chuyện muốn nói. Tim tôi giật thót. Ra ngoài? Sao phải ra ngoài? Không thể nói ngay trong thư viện sao? Không phải là chuyện ảnh. Chẳng lẽ là việc tôi lén theo dõi cậu ấy? Bị phát hiện rồi. Đầu tôi rối như tơ vò. Nhưng cơ thể lại rất trung thành. Tự động đi theo họa tranh ra khỏi khu mượn sách. Hành lang trống trải không một bóng người. Tôi nhìn họa tranh trước mặt. Tim như muốn nhảy khỏi lồng ngực. Họa tranh, tôi lắp bắp mở miệng. Tôi không thích mấy trò lén lút sau lưng đâu.
Tim tôi lập tức chìm xuống. Xong rồi, họa tranh phát hiện thật rồi. Chắc chắn cậu ấy đang cảnh cáo tôi. Dù sao thì chẳng ai muốn bị một kẻ biến thái thích cả. Thấy tôi không phản ứng gì, họa tranh nói tiếp. Giang bạn học, cậu hiểu ý tôi chứ? Tim tôi như rơi vào bãi rác, như lon nước bị người ta dẫm bẹp. Tôi nắm chặt tay, hiểu rõ rồi. Ánh mắt họa tranh chợt sáng lên. Tôi lại càng muốn chết, cậu ấy đúng là ghét tôi thật rồi. Họa tranh khẽ hắng giọng, vẻ mặt có chút mất tự nhiên, đã vậy thì. Bạn họa, bạn cứ yên tâm. Tôi hít sâu cắt ngang lời cậu ấy. Giơ tay thề. Từ giờ tôi tuyệt đối sẽ không làm phiền bạn nữa. Cũng tuyệt đối không có bất kỳ ý nghĩ gì vượt giới hạn với bạn. Tay đang móc gì đó trong túi của họa tranh khựng lại. Đồng tử co rút. Bạn nói gì cơ? Đầu óc tôi loạn hết cả lên. Họa tranh thông minh như thế, chắc chắn không dễ tin vào mấy lời vớ vẩn của tôi. Cậu ấy nhìn tôi chăm chú, nhìn đến mức lòng bàn tay tôi đẫm mồ hôi. Ngay giây tiếp theo, điện thoại trong túi vang lên như chiếc phao cứu sinh. Tôi vội vàng nghe máy, vô tình ấn vào loa ngoài. Giang Nhã Uyên. Giọng điệu lẳng lơ vang lên rõ mồn một. Bảo bối sao còn chưa về nhà? Anh trai tắm xong hết rồi, đợi em về nấu cho anh ăn nó. Giang Trạch lớn hơn tôi 3 tuổi. Là thanh mai trúc mã, cũng coi như nửa anh trai. Chúng tôi không có quan hệ máu mủ. Chỉ là ba tôi và ba cậu ấy thân thiết. Tôi lại mồ côi mẹ từ nhỏ, nên cứ gọi là mẹ. Anh ấy luôn rất chiều tôi. Giờ thì cái tên khốn nạn đó không chỉ lợi dụng tôi, bắt tôi đi giúp câu lạc bộ xe, còn dám đợi ở nhà tôi bắt tôi về nấu cơm. Nhưng giờ họa tranh vẫn đang ở đây. Không thể để cậu ấy thấy tôi vừa biến thái vừa nóng tính được. Thế là tôi cố kiềm chế, dịu dàng nói. Biết rồi, về ngay đây. Chưa kịp tắt máy, cậu ấy gọi bạn là bảo bối. Họa tranh nhìn tôi, hô hấp dồn dập. Còn ở chung nhà với cậu? Không, tôi là người nghiêm túc. Cậu ấy thường ở trọ, tôi chỉ thỉnh thoảng qua đó thôi. Sắc mặt họa tranh đen sầm lại. Dạo gần đây hai người ở bên nhau suốt à? Cậu ấy còn đoán ra được nữa kìa. Tôi thành thật gật đầu. Không ngờ mặt họa tranh càng khó coi. Cắn răng hít sâu. Vậy hai người quen nhau bao lâu rồi? Chúng tôi quen từ nhỏ mà. Cũng nhiều năm rồi. Nhiều năm, họa tranh trừng mắt nhìn tôi. Giọng đột ngột cao vút, Giang Nhã Uyên. Vậy rốt cuộc bạn xem tôi là gì? Xong đời rồi, tôi lại nói sai cái gì à? Sao họa tranh lại tức đến vậy? Nhưng ba tôi từng nói, chuyện người không giải quyết được thì dùng tiền. Chắc chắn sẽ giải quyết được. Chỉ là tháng này tôi chỉ còn lại 300.000 tiền tiêu vặt. Không biết có đủ không? Tôi nhìn họa tranh, căng thẳng mím môi. Họa bạn học, tôi biết chuyện trước đây tôi làm là sai. Nhưng giờ mọi chuyện đã đến nước này rồi. Bạn xem có thể, 30 không? Họa tranh lập tức cắt ngang lời tôi. Sắc mặt cực kỳ khó coi. Giang Nhã Uyên, bạn đừng có nằm mơ. Tôi không phải loại người vô liêm sỉ không có đạo đức đó. Trời ạ, không hổ là crush mà tôi thầm thương trộm nhớ. Nhân phẩm đúng là đỉnh cao. Không giống Giang Trạch, mỗi lần giận dỗi đều giở trò bắt chẹt tôi. Tôi chỉ có thể gật đầu lia lịa phụ họa. Đúng đúng đúng, bạn nói đúng. Chuyện vô đạo đức như thế không thể làm được. Sắc mặt họa tranh càng đen. Không thèm liếc tôi lấy một cái. Quay người rời khỏi thư viện. Tôi đứng đó nhìn bóng lưng cậu ấy. Trong lòng như có một cánh rừng mưa nhiệt đới đang khóc ròng. Chết tiệt thật. Sao ngay cả bóng lưng họa tranh cũng có thể đẹp trai như vậy? Nghĩ đến đây, tôi lấy điện thoại ra. Mở khung chat. Chua tuyệt vọng, chào bạn. Cái lồng sắt bên bạn có chắc chắn không? Triple A lồng chó cao cấp tùy chỉnh. Bạn yên tâm, chất lượng tuyệt đối đáng tin cậy. Chua tuyệt vọng. Nhưng con chó con của tôi chắc sẽ không ngoan lắm. Nhốt được không? Triple A lồng chó cao cấp, tuyệt đối không thành vấn đề. Dù là chó sói cỡ lớn cũng không thoát ra được đâu. Chua tuyệt vọng, tốt. Vậy tôi đặt một chiếc bằng vàng nguyên chất. Chua tuyệt vọng, làm gấp nhé. Nhưng tôi thật sự quá vô dụng. Nếu tôi có bản lĩnh chút, giờ họa tranh nên bị tôi đánh ngất mang về rồi. Nhốt vào lồng vàng tôi đặt làm cún con của tôi. Chứ không phải suốt ngày để cậu ấy tin rằng tôi sẽ không làm phiền nữa. Không chỉ tránh mặt cậu ấy trong trường, môn học tự chọn cũng nhờ người học hộ. Lúc này còn đang ngồi ở cổng trường. Trên chiếc Porsche đỏ chóe của Giang Trạch. Qua cửa kính xe đối diện, tôi và họa tranh trong chiếc Cullinan lặng lẽ nhìn nhau. Ánh mắt kia lạnh đến mức như có dao đang rạch vào da tôi. Hôm qua là Maybach, hôm nay là Cullinan. Đúng là có tiền thật. Giang Trạch liếc nhìn tôi, châm chọc, cậu còn mua cả lồng chó về rồi. Nếu đã thích đến vậy,
Sao không trực tiếp bắt người về luôn đi? Lông chó gì chứ? Đó là long kim tuyến đấy. Lông vàng cơ mà. Tôi yếu ớt phản bác. Hơn nữa nếu thật sự bắt Họa Tranh về, cậu ấy sẽ ghét tôi chết mất. Giang Trạch cười khẩy. Cũng phải, từ nhỏ đầu óc đã vừa ngu vừa nhát. Bị người ta dẫm lên còn lo người ta đau chân. Lại còn đưa tiền xin lỗi. Tôi lườm Giang Trạch. Cậu cũng chỉ giỏi mạnh miệng thôi. Năm đó Thiên Tiên tỷ bỏ cậu sang nước ngoài. Sao không thấy cậu trói người ta lại rồi nhốt vào lồng đi? Khóc như chó con ấy. Nếu không có tôi thì cậu đã chết chìm trong quán bar từ lâu rồi. Khuôn mặt đẹp trai của Giang Trạch lập tức tối sầm. Từ nhỏ đến lớn, mỗi lần thấy cậu ấy cứng họng tôi lại hả dạ. Tôi huých vào chân Giang Trạch, tôi đói rồi. Đi ăn với tôi đi. Tôi chỉ ăn một bữa của cậu thôi mà. Không chỉ giúp cậu dọn nhà nửa tháng, còn phải đưa đón cậu đi học mỗi ngày. Cậu tưởng tôi là người hầu của cậu chắc. Tự đi đi. Tôi nheo mắt lại. Đe dọa, nếu không đi thì tôi sẽ mách dì Giang. Nói cậu không chỉ lén chơi xe mà còn tự mở câu lạc bộ đua. Lời vừa dứt, tiếng động cơ rít lên, xe bắn vọt về phía trước. Giang Trạch nghiến răng ken két, coi như cậu giỏi. Xe lao thẳng đến cửa tiệm Tân Nguyệt Quý. Chỗ này nổi tiếng với món ngỗng quay, ngon đỉnh của đỉnh. Tôi ăn no căng rồi, trước khi về ghé toilet một lát. Ai ngờ lại gặp Họa Tranh ở hành lang. Ngón tay kẹp điếu thuốc. Gương mặt lạnh lùng mờ ảo trong làn khói trắng. Trong tâm trạng cậu ấy rất tệ. Trời ạ, Họa Tranh hút thuốc sao? Tôi còn chưa kịp hoàn hồn vì sốc. Ngay giây sau, Họa Tranh hình như cảm nhận được ánh nhìn của tôi. Nghiêng đầu nhìn qua. Bốn mắt chạm nhau. Họa Tranh thoáng ngẩn ra. Rồi ánh mắt lập tức trở nên sâu thẳm. Tựa như một tấm lưới lớn đang trực nuốt trọn lấy tôi. Thật kỳ lạ, quá kỳ lạ luôn. Tôi sững sờ, phản ứng chậm chạp. Mẹ nó, Họa Tranh không nghĩ tôi cố tình theo dõi rồi bám theo đến đây đấy chứ. Tôi vội cụp mắt, nhìn chằm chằm xuống đất. Giả vờ không quen biết, bước nhanh lướt qua cậu ấy. Giang Nhã Uyên, giọng Họa Tranh lạnh tanh. Tôi hít sâu, chỉ đành mặt dày quay lại, gượng cười, Họa bạn học. Tôi là Họa Tranh. Toang rồi, cậu ấy hình như càng khó chịu hơn. Tôi cuống quýt mở miệng, Họa Tranh, tôi thật sự không cố ý theo dõi cậu. Tôi là Giang Nhã Uyên mà. Họa Tranh nhìn tôi. Đột nhiên lạnh lùng ngắt lời, cậu và cậu ta, tình cảm tốt lắm à? Ai cơ, tôi và Giang Trạch ấy hả? Tôi nghĩ, cũng được, bình thường thôi. Họa Tranh dường như hạ quyết tâm. Vậy gần đây có ý định chia tay không? Chia tay cái gì mà chia tay? Thấy tôi im lặng. Họa Tranh đột nhiên bước lên 2 bước. Tôi theo phản xạ lùi lại. Tựa lưng đập vào tường. Họa Tranh cúi đầu nhìn tôi. Ánh mắt phức tạp. Giang Nhã Uyên, tôi là người truyền thống. Ba mẹ tôi đều là mối tình đầu của nhau. Tình cảm họ rất tốt, gia đình hạnh phúc. Nên mấy chuyện vụng trộm sau lưng, tôi không thích cũng không làm được. Tôi nhìn thẳng vào cậu ấy. Hu, Họa Tranh đang nói tôi đấy à? Gia đình đơn thân, tính cách lại kỳ quái. Không xứng với cậu ấy chút nào. Chuyện này đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của tôi rồi. Cậu ấy ngừng lại một chút. Hàng mi đen nhánh nhìn thẳng vào mắt tôi. Giang Nhã Uyên, cậu hiểu ý tôi chứ? Tôi gật đầu lia lịa. Trong lòng rối bời. Vậy, nếu tôi ra nước ngoài thì cậu thấy sao? Họa Tranh sững người. Cậu ra nước ngoài làm gì? Tôi nhìn gương mặt đẹp trai trước mắt. Không kìm được cảm xúc. Hít một hơi thật sâu. Tuôn ra một tràng, xin lỗi, thật sự xin lỗi. Tuy trước đó tôi từng nói sẽ tránh xa cậu. Nhưng tôi thật sự rất thích cậu. Nếu cậu thật sự không thể chấp nhận được. Vậy, cậu thấy tôi đi cũng được. Cậu rất thích tôi. Họa Tranh bỗng ngắt lời tôi. Như có điều gì đó đang trỗi dậy. Cậu vừa nói, cậu rất thích tôi. Tôi nghiêm túc gật đầu. Họa Tranh tiếp tục hỏi, vậy Giang Trạch thì sao? Tôi cau mày. Không hiểu sao Họa Tranh lại biết tên Giang Trạch. Liên quan gì đến cậu ấy chứ? Họa Tranh nhìn tôi. Giọng có chút dè dặt. Nếu tôi và cậu ta, cậu chỉ được chọn một thì sao? Chọn một, giữa tình yêu và tình thân biết chọn sao đây? Tôi lắc đầu. Thành thật đến mức không thể chọn nổi. Họa Tranh lập tức như quả bóng xì hơi. Lùi lại vài bước. Ngẩng đầu nhìn tôi. Nghiêm túc, Giang Nhã Uyên, tôi hiểu rồi. Cho tôi chút thời gian. Tôi sẽ suy nghĩ nghiêm túc. Tôi nhìn theo bóng lưng Họa Tranh. Mặt ngu ra. Suy nghĩ, cậu ấy suy nghĩ cái gì? Họa Tranh đã suy nghĩ mất cả tuần không có tin tức. Tôi muốn hỏi cho rõ. Nhưng lại nhát không dám nhắn tin. Tối đó, sau khi tắm xong tôi nằm lướt điện thoại trên giường. 5 phút trước, Họa Tranh đăng một dòng trạng thái. Chỉ là một ông chú tàn phai nhan sắc mà thôi.
Tay tôi run run, lỡ tay thả tim. Điện thoại đập vào mặt. Tay còn chưa kịp rút về. Tin nhắn Họa Tranh đã bật ra. Cậu cũng thấy vậy đúng không? Thế nên tôi đã suy nghĩ xong rồi. Chuyện lần trước cậu nói, tôi đồng ý. Ngón tay tôi gõ lia lịa, thật không? Cậu thật sự chấp nhận sao? Vậy cậu gửi số tài khoản ngân hàng đi. Tôi chuyển tiền ngay bây giờ. Chuyển tiền? Cậu muốn chuyển tiền cho tôi? Đúng mà, cậu không vừa nói là đồng ý sao? Thì dĩ nhiên phải chuyển tiền rồi. Mọi người đều làm thế mà. Tôi nhìn khung chat. Bên kia hiện đang nhập. Rồi biến mất, rồi lại hiện lên. Cuối cùng Họa Tranh gửi tôi một dãy số tài khoản. Tôi hí hửng mở app chuyển khoản. Nhưng nhìn số dư tài khoản. Toàn bộ tiền tôi đem đi đặt lồng hết rồi. Tôi do dự rất lâu. Hoặc là, tháng này tôi không còn nhiều tiền. Cậu thấy 5 vạn được không? Tôi sẽ gửi cậu hàng tháng. Gửi xong là tôi thấy hối hận luôn. Lần trước tôi rõ ràng nói là 30 vạn. Giờ còn có 5 vạn. Họa Tranh chắc chắn nghĩ tôi không thành ý. Tôi vội bổ sung. Nếu cậu thấy ít, tôi có thể đi mượn Giang Trạch. Mượn Giang Trạch, cậu muốn dùng tiền của Giang Trạch cho tôi. Tôi trả lời rất tự nhiên. Không sao đâu. Tiền của cậu ấy cũng như tiền của tôi thôi. Cùng lắm sau này có tiền rồi trả lại. Họa Tranh nhắn lại rất nhanh. Giang Nhã Uyên, cậu có biết tôi cũng là đàn ông không? Tôi nhìn khung chat, ngơ ngác. Tôi biết mà. Tôi theo dõi cậu ấy lâu như vậy. Sao mà không biết cậu ấy là đàn ông được chứ? Đừng đi tìm cậu ta. 5 vạn là đủ rồi. Cậu ấy bây giờ đang ở bên cạnh cậu à? Không có đâu, tối nay cậu ấy ngủ ở khách sạn. Gửi xong tin đó, bên Họa Tranh hoàn toàn im lặng. Tôi xuống giường, gỡ mặt nạ dưỡng da. Vừa rửa mặt xong, điện thoại rung bần bật trên mặt đá cẩm thạch. Tôi tay còn ướt cầm lên xem. Là cuộc gọi video từ Họa Tranh. Tim tôi lập tức đập thình thịch. Tôi hít sâu vài hơi. Tay run run bấm nút nhận cuộc gọi. Màn hình phía bên kia mờ mịt sương khói. Không nhìn rõ lắm. Tôi còn chưa kịp phản ứng. Một đoạn eo săn chắc, còn đang nhỏ nước. Ướt nhẹp xuất hiện trên màn hình. Trời ơi, đây là trong phòng tắm của Họa Tranh. Cậu ấy đang tắm. Giọt nước trượt qua ngực. Men theo rãnh cơ bụng chảy xuống. Tôi không kìm được mà nuốt nước bọt. Muốn chết vì Họa Tranh luôn đó. Cậu ấy hình như không nhận ra mình đang bị quay. Tự nhiên tháo khăn tắm ra. Rồi cầm lấy chiếc quần lót xám kiểu đạn đạo trên giá. Màn hình dừng lại đúng ở phần hông. Hu không thấy gì hết. Thật sự không thấy luôn. Nhưng nhìn dáng thì chắc là rất ngon. Gì vậy trời? Họa Tranh đột nhiên cầm lấy điện thoại. Màn hình lập tức tối đen. Bên ngoài vang lên tiếng ma sát lạo xạo. Tôi vốn định bật nhạc bằng điện thoại. Chắc vô tình bấm nhầm. Khuôn mặt điển trai của Họa Tranh lại hiện ra trên màn hình. Điện thoại được đặt hơi xa. Tóc còn đang nhỏ nước. Nhỏ xuống ngực trần căng tràn cơ bắp. Giọng cậu ấy lạnh nhạt, cậu không ngại chứ? Ngại, tôi ngại muốn chết luôn ấy. Ước gì được trói cậu ấy lên giường tôi. Lột sạch từng thứ một. Nhưng Họa Tranh đã nhận tiền của tôi. Tức là cậu ấy chấp nhận tha thứ. Bằng lòng giảng hòa. Tình hình bây giờ đã rất ổn rồi. Tôi không thể để Họa Tranh phát hiện. Tôi là một con sói mê trai dính lấy cậu ấy. Làm cậu ấy sợ chạy mất. Thế nên tôi giả vờ thản nhiên. Mặt lạnh nói, không sao, không ngại đâu. Họa Tranh rõ ràng sững người. Còn chưa kịp nói gì. Tôi đã vội vàng giả vờ dịu dàng chuyển chủ đề. Họa Tranh, tháng 5 rồi, trời khá nắng ghét đấy. Cậu mặc áo vào nhanh lên, coi chừng cảm nắng. Tôi mặc, Họa Tranh nghiến răng, tôi mặc ngay đây. Màn hình lại tối đen một lúc. Lần nữa hiện lên, Họa Tranh đã mặc áo. Khóe miệng mím chặt. Thứ hai có tiết lúc 8 giờ, cậu đến không? Tôi vừa định nói dậy không nổi. Tôi giữ chỗ cho cậu. Tôi sửng sốt, thật hả? Cậu thật sự giữ chỗ cho tôi sao? Tôi lập tức vui như phát điên. Vậy cậu muốn ăn gì sáng thứ hai? Tôi mua cho cậu. Họa Tranh ánh mắt sáng rực. Rất bất ngờ khi tôi muốn mua đồ ăn sáng cho cậu ấy. Tôi gật đầu, đúng vậy, cậu muốn ăn gì? Họa Tranh hơi mím môi cười. Trông có phần ngoan ngoãn. Gì cũng được, cậu mua gì cũng được. Chỉ là tôi không ngờ chỗ mà Họa Tranh giữ lại là vị trí bên cạnh cậu ấy. Hôm nay Họa Tranh ăn mặc tỉ mỉ đến cả sợi tóc. Cứ như chuẩn bị đi catwalk ở Paris Fashion Week. Đẹp trai đến mức khiến chân tôi mềm nhũn. Tôi cố kiềm chế sự kích động, đưa đồ ăn sáng cho cậu ấy. Của cậu này. Họa Tranh đưa tay ra nhận. Không cẩn thận chạm vào tay tôi. Đầu ngón tay khẽ cọ qua lòng bàn tay tôi. Mặt tôi lập tức đỏ bừng. Tim đập như trống trận. Sợ Họa Tranh phát hiện. Tôi vội rút tay lại,
ngồi xuống. Chỉ dám thở nhẹ, còn khẽ dịch mông ra xa chút. Hai tay đặt lên đầu gối, ngồi thẳng lưng như đang nhập thiền. Sao vậy, không khỏe à? Tôi lắc đầu. Vừa định mở miệng, bàn tay đặt trên đầu gối bất ngờ bị nắm lấy. Lòng bàn tay Họa Tranh bao trọn mu bàn tay tôi, còn khẽ bóp một cái. Giọng cậu ấy mang theo chút uất ức. Vậy sao lại ngồi xa tôi như vậy? Tôi lập tức như bị sét đánh. Chuyện gì đây? Sáng nay tôi mua bánh có cho Xuân Dược à? Ăn xong rồi mất kiểm soát à? Tôi hoảng hốt rút tay lại. Người cứng đờ. Hát Họa Tranh, đến giờ học rồi. Vậy tan học thì sao? Cậu ấy có chút dè dặt. Hôm nay Giang Trạch đến đón cậu à? Sao Họa Tranh cứ nhắc đến Giang Trạch hoài vậy? Không lẽ thích cậu ta? Tôi lập tức cảnh giác cao độ, không để ý giọng điệu mình đột nhiên rất tệ. Cậu hỏi nhiều quá đấy. Xin lỗi, tôi không hỏi nữa. Họa Tranh dừng lại, hạ giọng, vậy tan học cậu có muốn qua nhà tôi bơi không? Gì cơ? Họa Tranh rủ tôi đến nhà cậu ấy. Đây là thái độ của người đã nhận tiền sao? Trời ạ, ba tôi nói đúng thật. Dù là Họa Tranh kiểu người có tiền như vậy cũng thích tiền. Tôi liếm môi, nhưng tôi không biết bơi. Không chỉ tôi không biết, Giang Trạch cũng không. Hồi nhỏ hai đứa suýt chết đuối ngoài biển. Chẳng phải là tình huynh đệ sống chết có nhau sao? Họa Tranh có vẻ rất hài lòng với câu trả lời. Khóe môi khẽ nhếch, không sao. Cậu xem tôi bơi là được. Tôi bơi đẹp lắm. Cậu ấy còn chống tay lên bàn, nghiêng người sát lại gần tôi. Ánh mắt dán chặt vào tôi. Tôi mới mua một chiếc quần bơi mới. Chắc là rất vừa vặn đấy. Đầu óc tôi lập tức tua lại hình ảnh chiếc quần đạn đạo tối qua. Tim đập loạn xạ. Tôi hoàn hồn lại, ép giọng xuống thì thào. Như vậy, hình như không ổn lắm đâu. Họa Tranh hơi thất vọng. Vừa định mở miệng, thì người bạn cùng phòng bên cạnh cậu ấy nghe điện thoại xong quay lại. Khuôn mặt tràn đầy bi thương, kéo Họa Tranh ra sức chút nỗi niềm. Má ơi, Tranh ca, anh biết không? Chính là thằng bạn lần trước em rủ đi ăn cùng đó. Bạn gái của Trương Vũ cắm sừng nó rồi. Thằng Tiểu Tam đó lại là bạn học của bạn gái nó. Chỉ là trẻ hơn Trương Vũ chút, dáng ngon chút. Có gì mà hơn chứ? Kết quả là Trương Vũ bắt gian tại trận trong khách sạn. Tên đó còn mặc cái quần lót trong suốt. Nghe nói là cố tình mới mua luôn. Bị Trương Vũ đánh cho một trận như tử. Thời buổi này làm gì không được. Lại cứ thích đi làm Tiểu Tam. Ăn đòn là đáng lắm. Bạn cùng phòng càng nói càng bức xúc. Thấy Họa Tranh mãi không lên tiếng. Đụng đụng tay cậu ấy, Tranh ca, anh nói đúng không? Bầu không khí trở nên im lặng một cách kỳ lạ. Họa Tranh không đáp. Nhưng tôi chết tiệt lại ham hóng chuyện. Dướn cổ vượt qua Họa Tranh, nhỏ giọng. Thật hả? Gã đó đúng là không biết xấu hổ mà. Không biết xấu hổ. Họa Tranh đón lời, nhìn tôi. Sắc mặt cũng trở nên rất khó coi. Khó coi đến mức đáng sợ. Cậu thấy anh ta không biết xấu hổ à? Gì thế này? Tôi nói sai gì rồi sao? Không phải tôi chỉ chửi phụ họa câu Tiểu Tam thôi mà. Bạn cùng phòng tiếp lời. Đúng vậy, Tranh ca, anh không thấy thế sao? Tôi không thấy. Tình cảm vốn là thứ phải tranh giành mới có được. Họa Tranh mặt lạnh, tại sao người đến sau lại không thể vượt qua người trước? Một câu khiến bạn cùng phòng cứng họng. Gãi đầu, định cãi. Nhưng hình như lại thấy cũng có lý. Nhưng mà, Trương Vũ và bạn gái vốn tình cảm rất tốt mà. Hai người là thanh mai trúc mã luôn đó. Giờ vỡ lở như vậy, cảm tình bị tổn thương. Kiểu gì cũng chia tay. Chẳng phải là tiện cho cái Tiểu Tam kia sao? Câu nói đó như kích hoạt từ khóa gì đó. Họa Tranh nhíu mày, cậu vừa nói, chia tay. Đúng rồi, sao vậy? Tranh ca, bạn cùng phòng bị sét đánh. Tôi cũng chết sững. Bởi vì Họa Tranh quay đầu nhìn tôi, cười tươi rói. Giang Trạch dạo này rảnh không? Tôi mời hai người đi ăn một bữa nhé. Tôi ngơ ngẩn về đến nhà. Tối đó nằm trên giường, trằn trọc cả đêm không ngủ nổi. Mắt mở trừng trừng, suy đi tính lại cuối cùng cũng rõ. Trong hai lần gặp gỡ ngắn ngủi với tôi, Họa Tranh chỉ gọi tên tôi đúng một lần, mà lại nhắc tên Giang Trạch đến 5 lần. Cho đến khi tia sáng đầu tiên xuyên qua rèm, chiếu lên đôi mắt đỏ hoe vì khóc của tôi mới hiểu thì ra Họa Tranh thay đổi thái độ với tôi. Giữ chỗ cho tôi, mời tôi đến nhà cậu ấy bơi. Không phải vì tiền, mà là vì đã nhìn thấy Giang Trạch trong chiếc Porsche đỏ chóe đó. Rồi trúng tiếng sét ái tình với cậu ta. Thế nên mới cố ý tiếp cận tôi. Muốn thông qua tôi để đến gần Giang Trạch. Chả trách đẹp trai như Họa Tranh. Từ trước tới nay không yêu đương. Thậm chí chưa từng có tin đồn với cô gái nào. Thì ra là không có hứng thú với con gái. Tôi thua rồi. Thua thảm hại, không gượng dậy nổi.
Nhưng nếu là người khác thì cũng đành. Đằng này là Giang Trạch, cái hạt giống độc của nhà họ Giang. Còn có một thiên tiên tỷ anh yêu đến chết. Tôi nhất định phải bóp chết đoạn tình cảm này từ trong trứng nước. Thế là trưa hôm đó tôi đi một mình. Quả nhiên vừa đẩy cửa phòng bao, Họa Tranh đã lập tức lướt mắt qua tôi, nhìn thẳng về phía sau. Thấy không có ai. Trên mặt không giấu nổi vẻ thất vọng. Giang Trạch đâu? Sao không đến? Đúng như dự đoán, câu đầu tiên là nhắc đến Giang Trạch. Tôi kéo ghế ngồi xuống đối diện Họa Tranh. Họa Tranh, tôi sẽ không để cậu gặp Giang Trạch đâu. Hôm nay không, sau này càng không. Sắc mặt Họa Tranh lập tức thay đổi. Cậu quan trọng cậu ta đến thế sao? Đúng vậy, tôi rất quan tâm cậu ấy. Tôi hít sâu. Nói rất nghiêm túc, tôi và Giang Trạch lớn lên cùng nhau. Giờ đã giống như người thân rồi. Họa Tranh, tôi biết cậu đang nghĩ gì. Nhưng tình cảm này không lành mạnh. Cậu sẽ bị tổn thương. Giang Trạch cũng sẽ bị tổn thương. Hà tất phải vậy? Họa Tranh nhìn tôi. Mỗi từ cậu ấy thốt ra như dùng cả sức lực. Vậy, cậu chọn cậu ta đúng không? Tôi lấy hết can đảm phản bác. Không phải tôi chọn Giang Trạch. Là Giang Trạch còn chưa biết chuyện. Bây giờ thế này, chẳng phải là tốt nhất sao? Một tuần sau, tôi nghe tin Giang Trạch đã dọn khỏi ký túc xá, chuyển thẳng sang khu căn hộ cao cấp gần trường. Lý do thì khỏi đoán cũng biết là vì Họa Tranh. Chỉ có điều, trong lòng tôi không còn cảm giác đau nhói như lần đầu phát hiện ra ánh mắt Họa Tranh nhìn Giang Trạch nữa. Tôi chỉ lặng lẽ lướt xem những story mờ nhòe đầy ánh đèn vàng, bóng hai người in trên mặt hồ, ly rượu sóng sánh trong bữa tối sang chảnh. Rồi tôi tắt điện thoại, vùi mặt vào gối mà không rơi một giọt nước mắt nào. Có lẽ tôi cũng trưởng thành hơn rồi. Ngày tôi chính thức cắt đứt liên lạc với Họa Tranh, chỉ đơn giản gửi một tin nhắn. Cậu ấy tốt lắm, cậu nhất định phải đối xử tốt với Giang Trạch, vậy là đủ rồi. Không có hồi âm. Nhưng tôi biết, dù có hay không, tôi cũng sẽ bước tiếp. Tôi vẫn là tôi Giang Nhã Uyên, một cô gái đơn phương cuồng dại, từng muốn nhốt người mình yêu trong chiếc lồng mạ vàng. Nhưng giờ tôi hiểu rằng, tình yêu không phải là sở hữu, càng không phải là kiểm soát. Tôi xóa ứng dụng theo dõi, xóa nhóm chat ẩn danh. Và cuối cùng, tôi đứng dưới cổng ký túc xá, nhìn ánh hoàng hôn trải dài cả sân trường, khẽ cười. Thích một người, không nhất thiết phải ở bên người đó. Chỉ cần người đó hạnh phúc, thì những tháng năm tôi từng si mê cũng không uổng phí. Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.